GHGO xin được chào các bạn. Tháng 11 năm 1963, phát súng đảo chính đầu tiên nổ ra hướng vào chính quyền Ngô Đình Diệm, kéo theo sau đó là một thời kỳ bất ổn liên miên của Việt Nam Cộng Hòa. Vì thế, chiến tranh phá hoại được Mỹ đề ra nhằm tiêu hao năng lực chiến tranh của quân đội Bắc Việt, giảm sức ép cho quân đội Việt Nam Cộng Hòa và ngăn chặn sự chi viện từ miền Bắc cho mặt trận giải phóng dân tộc. Tháng 3 năm 1964, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ lúc đó là McNamara đã đề xuất tiến hành các hoạt động quân sự để gây sức ép với Bắc Việt, bao gồm các hoạt động không kích của cả Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa. Đúng một tháng sau, kế hoạch 3764 được phê chuẩn với 94 mục tiêu quan trọng của miền Bắc được liệt kê. 94 mục tiêu này quan trọng đến mức trước khi tiến hành không kích phải được đích thân Tổng thống Johnson phê chuẩn. Còn trong thời điểm ấy, một làn sóng ngầm chuẩn bị cho cuộc chiến cũng được quân đội Bắc Việt rốt ráo thực hiện. Nhiều thanh niên chiến sĩ được tuyển chọn trên khắp miền Bắc và bí mật đưa sang Trung Quốc, kíp học kỹ thuật, kíp học dẫn đường, và những người tinh túy nhất sẽ trở thành phi công chiến đấu. Tháng 5 năm 1963, Trung đoàn Không quân tiêm kích 921 mật danh đoàn Sao Đỏ được thành lập tại cao nguyên Vân Quý, Trung Quốc trên cơ sở đoàn học viên tiêm kích MiG-17. Ngày 6 tháng 8 năm 1964, đoàn Sao Đỏ gồm 70 phi công Bắc Việt từ Trung Quốc trở về nước. Cùng thời điểm đó, Liên Xô cũng viện trợ cho trung đoàn 33 chiếc tiêm kích MiG-17 và 3 chiếc máy bay huấn luyện MiG-15 UTI. Vậy là xem những cái điều kiện cần của hai bên đều đã hội tụ, chỉ thiếu điều kiện đủ. Thực tế, đến cuối năm 1964, Mỹ xác định từ Hà Nội và đường mòn Hồ Chí Minh có 60 điểm tắc. Trong đó, Hàm Rồng được xem là điểm tắc lý tưởng, là đầu mút của khu vực Cán Song. Cầu Hàm Rồng cũng là cây cầu đường bộ, đường sắt duy nhất bắc qua sông Mã trên tuyến quốc lộ 1A cách thành phố Thanh Hóa 4 km về phía Bắc. Như vậy, phá sập cầu Hàm Rồng, Mỹ sẽ cắt đứt được mạch máu giao thông Bắc Nam, đồng thời phá hoại nền kinh tế Thanh Hóa, làm suy yếu vai trò của hậu phương đối với tiền tuyến miền Nam, Bình Trị Thiên và Lào. Chính vì lý do này, việc đánh phá Hàm Rồng được Nhà Trắng và Lầu Năm Góc chọn là mục tiêu quan trọng. Mục tiêu đã rõ ràng. Mỹ bắt đầu cuộc không chiến vào lúc 8 giờ 45 phút ngày 3 tháng 4 năm 1965. 16 chiếc máy bay đầu tiên của Mỹ ném bom vào địa phận Thanh Hóa với một loạt địa điểm đánh phá như cầu Đò Lèn Hà Trung, cầu Cun Nông Cống, ga Văn Trại Tĩnh Gia. Nhưng chưa đầy 1 giờ sau, cụm hỏa lực phía bắc cầu Hàm Rồng đã bắn rơi một chiếc máy bay trinh sát khi còn cách cầu Tàu Xuyên 3 km. Đây là chiếc máy bay Mỹ bị quân dân Hàm Rồng bắn rơi đầu tiên. Theo tin tình báo chiến lược cùng trong ngày hôm đó, phi vụ mang mật danh Alpha 9 sẽ đánh phá các mục tiêu quanh khu vực cầu Hàm Rồng. Lực lượng bao gồm 46 chiếc F-105 do trưởng phi đoàn Không quân tiêm kích chiến thuật số 67 TFS chỉ huy làm nhiệm vụ tấn công, 21 chiếc F-100 làm nhiệm vụ áp chế MiG, 2 chiếc RF-101 làm nhiệm vụ trinh sát và 10 chiếc KC-135 tiếp dầu trên không. Lúc này ở phía Bắc Việt, từ mờ sáng, từng đoàn xe quân sự được ngụy trang hối hả nối đuôi nhau qua cầu nhằm hướng chiến trường thẳng tiến. Bầu trời Hàm Rồng trong xanh dưới cái nắng đầu hè vàng rực, nhưng không khí oi nầm và tĩnh lặng. Đúng 10 giờ, còi báo động vang lên dồn dập. Bầu trời và mặt đất trong phút chốc bỗng rung chuyển bởi tiếng động cơ phản lực gầm rú. Biên đội tấn công của Bắc Việt gồm 4 chiếc MiG-17A đã sẵn sàng với Phạm Ngọc Lan số 1, Phan Văn Tốc số 2, Hồ Văn Quỳ số 3, Trần Minh Phương số 4. Biên đội nghi binh thu hút tiêm kích địch và sẵn sàng yểm hộ cho biên đội tấn công, gồm 2 chiếc MiG-17A Trần Hanh số 1 và Phạm Giấy số 2. Đến 10 giờ 9 phút, số 4 Trần Minh Phương báo cáo phát hiện mục tiêu 6 chiếc F-8 bên phải đang bay đối đầu. Một số chiếc khác đang công kích các trận địa phòng không quanh khu vực cầu Hàm Rồng. Đây là biên đội F-8E của phi đoàn VF-211 từ mẫu hạm USS Hancock. Ngay sau khi phát hiện mục tiêu, số 1 Phạm Ngọc Lan lập tức ra lệnh vứt thùng dầu phụ tăng tốc tiếp cận. Biên đội tách thành 2 tốp. Sau khi cắt bán kính bám theo mục tiêu, Phạm Ngọc Lan lệnh cho số 2 Phan Văn Tốc vào công kích. Số 2 ngay lập tức vòng gấp về phía chiếc F-8 bên trái, theo sau là số 1 bám theo yểm hộ. Đúng lúc đó, những chiếc F-8 cũng đã phát hiện có MiG, bèn cơ động để không chiến.
sau khi thoát khỏi đợt công kích của Phan Văn Túc, chiếc F-8 của thiếu tá Thomas bị mất đội hình, phải kéo vọt lên độ cao 10.000 feet, tức là khoảng 3.300 mét, và đang tìm kiếm đồng đội bị khuất trong những đám mây. Nhưng Thomas không ngờ rằng số 1 Phạm Ngọc Lan đã nhanh chóng bám theo phía sau. Phạm Ngọc Lan đưa chiếc F-8 vào vòng ngắm, đến đúng cự ly khai hỏa, anh bóp cò. Chiếc F-8 trúng đạn, bốc cháy rồi lao xuống đất lúc 10 giờ 14 phút. Cũng phải nói lại với chiếc F-8 của quân đội Mỹ, đây là một thế hệ tiêm kích chiến đấu hoàn toàn mới tinh ở thời điểm cuộc chiến, khi mới ra mắt vào năm 1957, do hãng Chenvot sản xuất với tên gốc ban đầu là F-8U. Nó thuộc loại tiêm kích một động cơ phản lực siêu âm, được biên chế cho các tàu sân bay của Hải quân Hoa Kỳ. Các phi công của Hải quân Mỹ rất tự hào khi được bay trên F-8. Thậm chí trong hàng ngũ phi công còn lưu truyền câu khẩu hiệu: nếu anh bị loại ra khỏi hàng ngũ phi công F-8 thì cũng coi như bị loại khỏi hàng ngũ phi công tiêm kích. Trong khi đó, chiếc MiG-17 khá lạc hậu với thế giới vì ra đời từ những năm 1950. Chính vì lý do này, bắn hạ một chiếc F-8 thực sự là khoảnh khắc lịch sử của không quân Bắc Việt non trẻ. Chỉ ít phút sau khi Phạm Ngọc Lan hạ chiếc F-8, số 2 Phan Văn Túc lại phát hiện một chiếc F-8 khác. Anh từ phía sau thực hiện một cú bổ nhào và nã một loạt đạn. Đạn găm đúng giữa sống lưng chiếc F-8, bẻ đuôi nó rồi bốc cháy lao xuống đất. Quá bất ngờ khi bị MiG tấn công, F-8 còn lại hàng ngũ rối loạn tìm cách đào thoát khỏi chiến trường, bỏ mặc cường kích A4 không có lực lượng hộ tống. Ngoài hai chiếc F-8 bị biên đội MiG-17 bắn rơi, trong ngày hôm đó còn có một chiếc A4C từ tàu USS Hancock bị súng phòng không quân đội Việt bắn hạ. Một chiếc F-100D và một chiếc RF-101C khác bị pháo phòng không bắn rơi ở phía đông thành phố Vinh. Sau 20 phút xuất kích, không quân Bắc Việt đã bắn rơi hai chiếc F-8 của Mỹ. Nhận định Mỹ sẽ đưa lực lượng lớn vào đánh phá cầu Hàm Rồng, quân đội Bắc Việt tiếp tục điều quân tăng cường bảo vệ. Ngay trong ngày đầu tiên, Mỹ đã huy động 102 lần tốp máy bay, 360 lần chiếc máy bay và mở 14 đợt tấn công, nhưng vẫn không thực hiện được ý đồ nuốt trôi cầu Hàm Rồng ngay. Quân dân Hàm Rồng, Nam Ngạn, Yên Vực dũng cảm bám chắc trận địa với ý chí quyết chiến quyết thắng. Hàng chục khẩu súng cao xạ của bộ đội chủ lực ở các trận địa Đồng Đá, Yên Vực, Nam Bình, Cồn Đu, đồi C4 Đám Cháy và hàng trăm khẩu súng trung liên, súng trường của tự vệ các xí nghiệp Lò Cao, Phân Lân, Máy Xanh, Máy Điện. Các tay súng dân quân các xã Hoàng Long, Hoàng Lý, Hoàng Anh, Nam Ngạn hợp sức nổ súng tạo thành nhiều tầng đạn lưới lửa bủa vây đội hình máy bay Mỹ, khiến chúng phải nối nhau bỏ chạy. Phán đoán Mỹ tiếp tục đánh phá Hàm Rồng. Phía Bắc Việt điều động 3 đại đội pháo cao xạ 57 ly của Trung đoàn 234, Sư đoàn 350, Bộ Tư lệnh Phòng không đang chiến đấu tại Nghệ An, tăng cường gấp cho Hàm Rồng. Trên 2.000 nam nữ dân quân tự vệ xung quanh khu vực Hàm Rồng và trên 1.000 cán bộ công nhân ngành giao thông vận tải gấp rút khắc phục hậu quả do Mỹ gây ra và tiếp tục bổ sung mọi mặt cho cuộc chiến đấu mới, chuyển đạn san lấp hố bom, thông đường đào đắp tu sửa công sự, giúp bộ đội ngụy trang lau chùi pháo. Tất cả sẵn sàng tiêu diệt quân đội Mỹ. Trong đêm mùng 3 tháng 4, bộ đội Bắc Việt khẩn trương di chuyển đến Phà Ghép thì trời vừa sáng. Đại đội 4 đã qua được phà tiến thẳng về Hàm Rồng. Lúc 7 giờ 30, hai đại đội gồm 11 khẩu đội còn lại đang lần lượt qua phà thì gặp máy bay Mỹ lao đến ném bom. Mỹ tập trung đánh phá khu vực bến Phà Ghép Tĩnh Gia nhằm ngăn không cho xe pháo của quân Bắc Việt qua sông. Đang hành quân, pháo không kịp tháo khỏi xe, quân đội Bắc Việt cứ thế đánh trả máy bay của quân đội Mỹ. Ngay lập tức, các đại đội 2, 4, 5 và khẩu đội 14 ly 5 cùng quân dân các xã Hải Ninh, Tân Dân, Hải An, Hải Châu đã hiệp lực hỗ trợ và đã bắn rơi 3 chiếc F-105. 8 giờ 30 phút, nhiều tốp máy bay của Mỹ vào trinh sát khu vực Thanh Hóa với ý đồ đánh sập cầu Hàm Rồng. Đội hình tấn công của không quân Mỹ được tăng cường lên 48 chiếc F-105 cùng 10 chiếc F-100D làm nhiệm vụ hộ tống. Trung đoàn Không quân 921 giao nhiệm vụ đánh chính cho biên đội Trần Hanh, Phạm Giấy, Lê Minh Huân, Trần Nguyên Năm. Lúc 10 giờ 20 phút, biên đội tấn công xuất kích từ sân bay Nội Bài, xuyên qua làn mây hướng ra Biển Đông, sau đó biên đội bay hướng 230 độ rồi ngoặt hướng Đông Nam về phía cầu Hàm Rồng, chừng độ cao 2.500m thì gặp không quân Mỹ. Thấy máy bay Mỹ, phi công Trần Hanh bình tĩnh đợi điểm ngắm ổn định để nhả đạn.
2 khẩu 23 ly và một khẩu pháo 37 ly trong thời gian vài giây, chụp lấy đầu chiếc F-105, một chiếc máy bay hiện đại bậc nhất của Mỹ có khả năng bay nhanh gấp 2 lần tiếng động, khiến nó bốc khói rồi nổ tung trên không. Chiếc máy bay được mệnh danh thần sấm đầu tiên đã bị bắn hạ. Trận đánh tiếp diễn, phi công số 3 Lê Minh Huân được số 4 Trần Nguyên Năm yểm hộ, lao vào công kích chiếc F-105 số 2. Sau nhiều lần nhả đạn trúng thân, chiếc F-105 này đã bốc cháy rơi ở phía nam Thanh Hóa 30 km. Lại nhắc đến phi công Trần Hanh, sau khi kéo lên cao định thoát ly, hai chiếc F-100D đã nhanh chóng rút ngắn cự ly, bám sau cách khoảng 300 m. Phán đoán đối phương chuẩn bị phóng tên lửa, Trần Hanh lật ngửa máy bay, kéo lộn xuống với gia trọng rất lớn. Tên lửa Sidewinder xoẹt qua cánh, ông kéo cần gạt hạ độ cao và lượn vòng bay về phía tây để thoát. Theo nhiều tài liệu nghiên cứu, sự kiện này ghi dấu lần đầu tiên một phi công không quân Bắc Việt thực hành thành công kỹ thuật tránh tên lửa hiện đại của Mỹ bằng việc phán đoán đúng thời cơ và động tác cơ động mạnh trong khoảng thời gian chỉ vài giây. Trận đấu tiếp tục lúc 9 giờ 30 phút. Quân đội Mỹ lại đánh cầu Hàm Rồng lần thứ hai. Bom đạn rơi xuống khắp nơi. Các khu vực như núi Ngọc, Chợ Chớp, Nam Ngạn đều bị bom đạn tàn phá nghiêm trọng. Tuy nhiên, quân đội Bắc Việt vẫn đáp trả ác liệt. Đúng 10 giờ, Mỹ mở cuộc tấn công lần 3 từ nhiều hướng, gồm sân bay Cồ Rạt, Thái Lan, sân bay Đà Nẵng, các tàu sân bay thuộc hạm đội 7 ngoài biển. Mỹ thay nhau bổ nhào, dội bom vào khu vực Hàm Rồng. Bằng nhiều phương án tác chiến, lực lượng phòng không Hàm Rồng, Nam Ngạn, Yên Vực đã sử dụng pháo cao xạ 57 ly của Trung đoàn 234 chặn đánh vòng ngoài trên nhiều tầng, nhiều hướng ở mọi độ cao, làm cho đội hình chiến đấu của máy bay Mỹ rối loạn và không thể công kích mục tiêu như dự định. Những chiếc nào lọt vào gần cầu lập tức bị các trận địa cao xạ trên đồi không tên, đồi Ba Cây Thông, núi Ngọc, núi Rồng nổ súng. Hoảng hốt trước sự đánh trả mãnh liệt của quân Bắc Việt, không quân Mỹ đành không chiến trên cao. Giữa lúc đó, không quân Bắc Việt được lệnh cất cánh, phối hợp với các lực lượng Hàm Rồng. 11 giờ trưa, sau 11 đợt công kích, 40 lần bổ nhào bắn phá, máy bay Mỹ vẫn không thể đánh sập cầu Hàm Rồng trong chớp nhoáng, mà lại hứng chịu nhiều thương vong và buộc phải kết thúc trận đánh sớm hơn dự kiến. Đến chiều mùng 4, các tốp máy bay Mỹ tiếp tục đánh từ hướng Tây Nam, với hy vọng lợi dụng ánh sáng mặt trời để tấn công liên tục. Tốp này ném bom xong, lượn vòng lên cao, tiếp tục hút hỏa lực mặt đất để tốp khác vào đánh. Quân đội Mỹ còn nghi binh bằng đường bay ngoắt ngoéo. Nhưng quân dân Hàm Rồng, Nam Ngạn, Yên Vực vẫn tỉnh táo đáp trả bằng những đường đạn chính xác, những lưới lửa trăng dày, khiến quân Mỹ hoảng hồn phải ném bom bừa bãi rồi tháo chạy. Đến 16 giờ, trận chiến đấu kết thúc. Như vậy, chỉ trong 2 ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 4 năm 1965, quân Mỹ đã sử dụng 174 lần tốp, 454 lần chiếc máy bay ném xuống địa bàn tỉnh Thanh Hóa 627 quả bom phá, 58 quả bom nổ chậm, gồm các loại từ 500 đến 1.000 kg và hàng trăm tên lửa rocket vào các khu vực trọng điểm của Thanh Hóa. Riêng khu vực Hàm Rồng, Nam Ngạn, Yên Vực, quân Mỹ bổ nhào 85 lần, cắt bom bắn phá 80 lần, ném 350 quả bom, bắn 149 quả đạn rocket. Cũng trong 2 ngày chiến đấu, phía Bắc Việt đã bắn rơi 47 máy bay Mỹ. Tuy không có con số thống kê chính xác, nhưng quân đội Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa cũng phải gánh chịu những thiệt hại không hề nhỏ về lực lượng không quân cũng như pháo phòng không. Không chỉ vậy, cơ sở hạ tầng và đường xá xung quanh khu vực này cũng bị tàn phá nặng nề, với rất nhiều bộ đội Bắc Việt đã nằm lại mãi mãi và không ít dân thường vô tội thiệt mạng do bị trúng các loại bom rải thảm từ phía không quân Mỹ. Có thể khẳng định đây là lần đầu tiên kể từ khi mở cuộc chiến tranh phá hoại bằng không quân ra miền Bắc, Mỹ tổ chức một trận đánh với quy mô lớn nhất và mức độ ác liệt nhất như vậy. Tuy nhiên, theo đánh giá từ nhiều tờ báo uy tín phương Tây, quân và dân Bắc Việt đã lập nên kỷ lục về thành tích bắn rơi máy bay Mỹ trên miền Bắc và bảo vệ an toàn cầu Hàm Rồng, khiến dư luận nước Mỹ xôn xao. Thậm
Thậm chí, trong cuộc chiến tranh không quân lần thứ nhất của Mỹ chống miền Bắc Việt Nam từ năm 1964 đến năm 1968, tuy bị đánh phá rất ác liệt nhưng không quân Mỹ không thể ném bom trúng cầu Hàm Rồng. Chỉ đến năm 1972, ngay đợt đầu của chiến tranh không quân lần 2, bắt đầu từ tháng 4 năm 1972, Hoa Kỳ áp dụng bom thông minh, tức là bom điều khiển bằng laser, họ mới có thể đánh trúng và làm tê liệt hoàn toàn tuyến đường vận chuyển qua cầu Hàm Rồng. Nhưng đó là câu chuyện dài mà chúng ta sẽ phải nói chi tiết trong những tập tiếp theo. Nếu thấy video này có ích, hãy chia sẻ và cho nó một like. Trên màn hình là một số video hay ho khác dành cho các bạn. Hãy lựa chọn và nhấn vào nó để tiếp tục thưởng thức. GS Go xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.